Đã bao giờ bạn say sưa hàng tuần liền để vẽ ra một sản phẩm hoàn hảo trong đầu, từ tính năng, bao bì cho đến những câu từ trên website, để rồi tất cả chỉ nằm trong cuốn sổ hoặc tệ hơn là nằm phủ bụi trong một nhà kho? Nơi đây là nghĩa địa của những ý tưởng kinh doanh hoàn hảo. Tại sao? Vì chúng ta đã mắc một sai lầm rất lớn. Chúng ta quá yêu sự hoàn hảo. Sự thật phũ phàng là sự hoàn hảo chính là rủi ro lớn nhất của bạn. Nhưng mà có một con đường khác, một con đường thông minh hơn để biến ý tưởng của bạn thành hiện thực, mà không cần phải đặt cược cả gia tài. Con đường đó mang tên MVP, sản phẩm khả thi tối thiểu. Và trong ít phút tới, mình sẽ trao cho bạn quy trình 3 bước để xây cây cầu đầu tiên của mình. Mình sẽ giúp bạn kiểm chứng ý tưởng với chi phí gần như bằng không, học hỏi trực tiếp từ những khách hàng thật sự, thay thế những nỗi sợ bằng dữ liệu không thể chối cãi. Nhiều người nghĩ MVP là một phiên bản lỗi của sản phẩm. Sai. Hãy tưởng tượng vấn đề của khách hàng là đi từ điểm A đến điểm B. Cách sai là bạn đưa cho họ một cái bánh xe, nó xoay vòng tròn nhưng mà người ta không thể, đi lại trên đó được. Cách làm đúng là bạn đưa cho họ một cái ván trượt và họ có thể di chuyển trên nó. Mặc dù nó không sang trọng nhưng mà nó có thể sử dụng được. Vậy MVP không phải là một sản phẩm chưa hoàn thiện, nó là sản phẩm đơn giản nhất có thể giải quyết được vấn đề của khách hàng. Nên nhớ rằng chỉ cần giải quyết được vấn đề của khách hàng, sau đó từ đó chúng ta mới học hỏi và nâng cấp lên, đừng quá chú trọng vào hình thức. Dropbox, dịch vụ trị giá hàng tỷ đô, đã bắt đầu bằng một video dài 3 phút để giả lập cách nó hoạt động, và chỉ sau một đêm, 70.000 người đã đăng ký. Họ đã chứng minh được nhu cầu mà không cần phải có sản phẩm thật. Đó là một MVP. Hay gần hơn, hãy trở lại với ví dụ về chị Linh ở video trước đến đây này. Về tiệm nến thơm, thay vì đầu tư hàng chục triệu, chị có thể làm gì? MVP của chị là gì? Một mẻ nến nhỏ với chỉ một mùi hương đặc trưng và bán cho bạn bè đồng nghiệp với 1 triệu. Chỉ với chừng đó thôi, chị đã có thể biết được liệu có ai sẵn sàng trả tiền cho ý tưởng của mình không? Cái ý tưởng đó có thật sự hữu dụng hay nó là quá viển vông? Thú thật, chính mình cũng đã từng vẽ ra những kế hoạch hoàn hảo trong nhiều tháng, để rồi mình nhận ra mình chỉ đang trì hoãn vì lo sợ. Cho đến khi mình hiểu ra, sức mạnh không chỉ nằm ở việc ra mắt hoành tráng, mà nằm ở việc bắt đầu nhỏ và học hỏi nhanh. Nhưng mình biết, có những giọng nói trong đầu đang ngăn cản bạn, hãy cùng mình phá vỡ chúng. Lầm tưởng số 1: MVP chỉ là một sản phẩm rẻ tiền và cầu thả. Sự thật là MVP là tối thiểu về tính năng, nhưng nó lại bắt buộc phải xuất sắc về trải nghiệm cốt lõi. Cái bánh trượt phải chắc chắn, cây nến thơm của chị Linh phải có mùi hương thật tốt và cháy an toàn. Chúng chỉ chưa có hoa lá cành thôi. Lầm tưởng 2: phải giữ bí mật ý tưởng, ra mắt phải thật hoành tráng. Sự thật là rủi ro lớn nhất không phải là bị sao chép, mà là bạn làm ra một thứ không ai cần. Bạn nghe quen không? MVP đã bảo hiểm cho bạn khỏi rủi ro tạo ra một sản phẩm không ai cần. Lầm tưởng 3: MVP chỉ dành cho công nghệ. Sự thật là MVP là một tư duy, một lớp học yoga dạy miễn phí ở công viên. Mọi ý tưởng lớn đều có thể bắt đầu bằng một MVP nhỏ. Được rồi, lý thuyết đủ rồi. Đây là 3 bước để bạn xây dựng MVP đầu tiên ngay trong tuần này. Bạn hãy lấy giấy bút ra và làm cùng mình nhé. Bước 1: xác định vấn đề cốt lõi duy nhất. Với chị Linh, vấn đề cốt lõi là dân văn phòng bị stress và cần một cách thư giãn nhanh chóng tại nhà. Vấn đề của bạn là gì? Hãy viết nó ra, viết ra nhé. Bước 2: xác định giải pháp tối thiểu. Để giúp thư giãn thì nến thơm ấy, nó chỉ cần một mùi hương, oải hương thật chất lượng, sáp nến phải cháy sạch và một cái lọ đơn giản hết. Không cần đến 10 mùi hương, không cần một cái hộp cao cấp, chưa cần đến. Bước 3: chọn kênh thử nghiệm rẻ nhất. Bạn đừng vội làm website hàng chục triệu đồng. Hãy như chị Linh. Chị Linh làm 20 cây nến. Chị thậm chí còn không dùng camera xịn, chị dùng điện thoại để chụp ảnh, đăng bán trong một group Facebook về decor nhà cửa. Mục tiêu của chị là gì? Là có được 10 khách hàng đầu tiên trả tiền và chị xin phản hồi của họ để nâng cấp sản phẩm lên sau này. Vậy là chúng ta đã đi từ nỗi sợ về một nghĩa địa ý tưởng đến một con đường an toàn để học hỏi và chiến thắng. MVP không phải về việc xây một sản phẩm nhỏ, nó là về việc học một bài học lớn với chi phí nhỏ nhất. Nó là công cụ để biến sự hoài nghi thành sự tự tin, được xây dựng tầng tầng lớp lớp bằng dữ liệu. Hãy nhớ rằng bắt đầu với vấn đề cốt lõi, xây dựng tính năng tối thiểu và thử nghiệm ở kênh rẻ nhất. Bây giờ đến lượt bạn, hãy thực hiện bước đầu tiên, bấm đăng ký kênh và comment xuống dưới. Hãy viết ra vấn đề cốt lõi duy nhất mà sản phẩm của bạn phải
giải quyết cho khách hàng. Việc viết ra chính là bước đầu tiên để biến ý tưởng thành hiện thực. Mình sẽ đọc hết comment và chúng ta sẽ cùng nhau biến những ý tưởng mơ hồ thành những MVP đơn giản và khả thi. Cảm ơn bạn. Hãy ngừng vẽ voi và bắt đầu bán những tấm vé đầu tiên.